Hello, xin chào các bạn. Tôi là Diêm Nguyễn. Chúng ta lại gặp nhau ở bài 5 trong chương trình Codoro học nhanh ứng dụng thực tế. Ở bài này, chúng ta sẽ học một nhóm lệnh cũng khá quan trọng trong Codoro là shaping. Đây là các lệnh biến đổi một object theo một thuật toán thường được gọi là thuật toán Boolean. Ở cuối bài chúng ta sẽ có bài tập để thực hành những gì đã học trong bài này. Để thực hiện lệnh này, chúng ta phải có ít nhất 2 object được chọn. Ví dụ, chúng ta sẽ có một hình chữ nhật. Chúng ta cũng có một hình tam giác. Chúng ta có một hình tròn. Tôi sẽ cho nét của chúng dày lên để chúng ta dễ quan sát. Ví dụ, tôi cho nét của nó là 3 ly. Tôi cũng sẽ tô màu nét khác nhau cho chúng để chúng ta dễ quan sát. Rồi, được chưa nào? Khi tôi chọn hình chữ nhật và hình tròn, các bạn thấy trên thanh Property Bar sẽ có 7 cái nút thuộc nhóm lệnh Shaping. Đây là 7 nút của nó. Rồi. Lần lượt các nút đó là Weld, Trim, Intersect, Simplify, Front minus Back, Back minus Front và Create Boundary. Để thực hiện một lệnh này, như vừa rồi tôi đã nói là chúng ta phải có ít nhất 2 object được chọn. Rồi. Các bạn có thể vào menu Object, Shaping và thực hiện, chọn một lệnh để thực hiện. Ví dụ đây là lệnh Weld, Trim, Intersect, Simplify, Front minus Back, Back minus Front và Boundary. Và các bạn cũng có thể lấy cái panel của cái nhóm lệnh này ra ngoài bằng cách nhấp vào Shape. Các bạn thấy đây là panel của nhóm lệnh Shape. Đây là lệnh Trim, đây là lệnh Weld nha. Để thu gọn cái panel này, các bạn có thể nhấp vào cái hai cái mũi tên này, nó sẽ thu gọn vào bên cạnh này. Nếu các bạn muốn không dùng và muốn tắt nó đi, các bạn cũng có thể nhấp vào cái nút chữ X ở ngay đây để tắt nó đi. Các bạn cũng có thể lấy cái panel này ra bằng cách vào menu Windows, Docker và Save. Được chưa nào? Tuy nhiên các cái panel của Shaping thì nó rườm rà và nó chậm hơn nhiều khi chúng ta sử dụng các cái nút lệnh. Cho nên chúng ta sẽ tắt nó đi cho nó đỡ vướng nha. Chúng ta sẽ sử dụng các cái nút ở trên thanh Property Bar. Và sau này sẽ có bài học để các bạn cài phím tắt cho các nút này luôn, thì tốc độ vẽ của các bạn sẽ nhanh lên rất là nhiều. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ tuần tự thực hành các cái lệnh đó, coi kết quả nó ra sao. Đầu tiên đó là chúng ta sẽ tìm hiểu về lệnh Weld trước. Weld có nghĩa là hàn. Khi thực hiện lệnh này, các object sẽ được hàn lại thành một object. Nếu mà chọn từng object và thực hiện lệnh Weld, object mới được tạo thành sẽ có thuộc tính của object cuối cùng được chọn. Ví dụ ở đây tôi chọn hình chữ nhật và hình tròn. Hình tròn là hình tôi chọn sau cùng. Tôi thực hiện lệnh Weld. Các bạn thấy object mới được tạo sau sẽ có thuộc tính là cái viền đen của hình tròn. Được chưa nào? Rồi. Nếu chọn ngược lại thì sao ạ? Hình tròn trước và hình chữ nhật sau, Weld, thì nó sẽ là lấy thuộc tính của hình chữ nhật là màu đỏ. Được chưa nào? Rồi.
Còn nếu mà quét chọn các object và thực hiện lệnh well, object mới được tạo sẽ có thuộc tính của object cuối cùng trong nhóm. Ở đây các bạn thấy object cuối cùng trong nhóm là hình chữ nhật. Tôi sẽ chọn cả 3 object và tôi thực hiện lệnh well. Các bạn thấy là hình mới được tạo thành sẽ lấy thuộc tính của hình ở cuối cùng. Được chưa nào? Rồi, chúng ta sẽ sang lệnh sau. Đó là lệnh trim. Trim có nghĩa là tỉa bớt. Lệnh này sẽ tỉa bớt một object tùy vào cách chúng ta chọn vật thể. Nếu mà chọn từng object và thực hiện lệnh trim, object được chọn sau cùng sẽ là object bị các object chọn trước nó tỉa bớt. Ví dụ, tôi chọn hình chữ nhật và tôi chọn hình tròn. Tôi thực hiện lệnh trim. Các bạn thấy hình tròn đã bị hình chữ nhật tỉa bớt. Được chưa nào? Bây giờ thí dụ tôi chọn hình chữ nhật, hình tròn và hình cuối cùng tôi chọn là hình tam giác. Tôi thực hiện lệnh trim. Các bạn thấy hình tam giác đã bị hình chữ nhật và hình tròn tỉa bớt. Được chưa nào? Rồi. Còn nếu mà chúng ta quét chọn nhiều object để chúng ta thực hiện lệnh trim thì như thế nào? Thì nếu mà quét chọn các object và thực hiện lệnh trim, object ở dưới cùng sẽ bị các object bên trên nó tỉa bớt. Này, các bạn thấy hình chữ nhật là hình ở dưới cùng, đúng không ạ? Tôi quét chọn cả 3 object và tôi thực hiện lệnh trim. Các bạn thấy hình chữ nhật đã bị 2 hình ở phía trên nó tỉa bớt. Được chưa nào? Lệnh trim này đó, nó có điểm đặc biệt đó, là nó có thể tỉa bớt được cả các object trong cùng một nhóm luôn. Ngày xưa đó thì nó trong một nhóm á, thì nó không có tỉa, nó không có cắt được nha, không có tỉa được. Nhưng mà sau này đó, bitmap nó cũng tỉa được luôn. Thí dụ bây giờ tôi rút hai cái này lại, tôi rút hai cái hình chữ nhật và hình tam giác này lại, tôi thực hiện lệnh rút. Rồi. Tôi chọn hình chữ nhật, tôi chọn hình tròn và tôi chọn cái rút này. Tôi trim thử coi nha, trim. Rồi, cái rút này cũng bị tỉa bớt được nha. Rồi. Được chưa ạ? Rồi hình bitmap thì sao nào? Hình bitmap, thí dụ bây giờ tôi có một hình bitmap. Đây là hình bitmap tôi vừa nhập vào. Tôi cho nó xuống dưới. Rồi. Đây là hình bitmap tôi vừa nhập vào nha. Rồi tôi lấy hình tròn. Tôi chọn hình tròn và tôi chọn hình bitmap để tôi tỉa hình bitmap này đi. Tôi thực hiện lệnh trim. Các bạn thấy hình bitmap cũng đã bị tỉa bớt. Được chưa nào? Nha. Được, ok. Rồi, chúng ta sẽ sang lệnh sau của nhóm lệnh shipping. Đó là lệnh intersect. Đây, lệnh intersect ở đây. Intersect có nghĩa là lấy phần giao nhau. Kết quả của lệnh này cũng sẽ tùy thuộc vào cách chúng ta chọn các object. Nếu chọn từng object và thực hiện lệnh intersect, object mới được tạo sẽ là phần giao nhau của các object đã được chọn. Nhưng mà thuộc tính thì sẽ lấy theo object được chọn sau cùng. Thí dụ, tôi chọn hình chữ nhật và tôi chọn hình tròn. Hình tròn là hình tôi chọn sau, đúng không ạ? Tôi thực hiện lệnh intersect. Đây là object, là phần giao của hai hình này, nhưng mà nó lấy theo thuộc tính của hình tròn là hình sau cùng. Được chưa? Bây giờ thí dụ tôi chọn hình chữ nhật và hình tam giác. Tôi thực hiện lệnh intersect. Object mới được tạo thành sẽ lấy thuộc tính là hình tam giác, bởi vì hình tam giác được chọn sau. Được chưa ạ? Rồi, nhưng mình còn nếu mà chúng ta quét chọn các object và thực hiện lệnh intersect thì sao? Thì object mới được tạo ra sẽ là phần giao nhau của tất cả các object được chọn. Nhưng mà thuộc tính thì sẽ lấy theo object được chọn ở dưới cùng. Object ở dưới cùng
object ở dưới cùng nha. Rồi, thí dụ bây giờ object ở dưới cùng là hình chữ nhật này. Bây giờ tôi quét chọn cả ba hình và tôi thực hiện lệnh intersect. Các bạn thấy object được tạo sẽ là phần giao của cả ba object. Đây phần giao của cả ba object thì nó chỉ có tí chỗ này thôi. Đó. Và thuộc tính nó lấy theo thuộc tính của hình chữ nhật. Được chưa? Rồi. Chúng ta sẽ sang lệnh sau. Lệnh sau là lệnh simplify. Simplify có nghĩa là đơn giản hóa. Lệnh này nó gần giống như là lệnh trim. Cái điểm khác lệnh trim của lệnh simplify là nó không kể gì đến cách mà chúng ta chọn vật thể như thế nào hết. Cứ vật thể nào ở dưới là đều bị các vật thể ở trên nó tỉa bớt. Thí dụ nó không kể là chúng ta chọn trước chọn sau nha. Thí dụ bây giờ tôi chọn đây là chọn đây, tôi chọn hình chữ nhật trước và hình tròn sau và tôi thực hiện lệnh simplify. Các bạn thấy này, tôi chọn hình tròn sau nhưng mà hình chữ nhật vẫn bị tỉa bớt nha, tức là nó đơn giản hóa đi nha. Rồi các bạn nắm được chưa ạ? Rồi bây giờ thí dụ tôi chọn tất cả thì sao ạ? Tôi chọn tất cả và tôi thực hiện lệnh simplify. Các bạn thấy hình chữ nhật đã bị cả hai hình ở bên trên nó tỉa bớt. Được chưa nào? Rồi chúng ta sẽ sang lệnh sau của nhóm lệnh setting này, đó là lệnh front minus back. Front minus back nghĩa đen của nó là phía trước trừ đi phía sau, tức là giữ lại cái phía trước và trừ đi cái phía sau. Đó, lệnh này có thể giải thích như thế này nè, là chỉ giữ lại các object ở trên cùng thôi nha. Đó, nhưng mà đã được trừ đi các phần giao nhau các object ở bên dưới. Điểm đặc biệt nó là các object ở bên dưới trong nhóm cũng bị xóa luôn. Ví dụ bây giờ tôi chọn hình chữ nhật, tôi chọn hình nào cũng được nha, bởi vì nó không có kể cách các bạn chọn như thế nào nha, miễn là cái hình ở trên cùng là nó giữ lại và cái hình tất cả các hình bên dưới nó sẽ xóa đi. Rồi bây giờ tôi thực hiện lệnh front minus back. Các bạn thấy hình trên cùng là hình tròn đã được giữ lại nhưng mà bị trừ bớt đi các phần giao nhau với các hình bên dưới và các hình bên dưới cũng bị xóa đi luôn. Các bạn nắm được cái này không ạ? Rồi chúng ta sẽ sang một lệnh khác của nhóm này, đó là lệnh back minus front. Cái lệnh này thì nó lại ngược lại với lệnh front minus back nha. Nó cũng không có kể các bạn chọn hay là quét chọn hay là chọn cái gì trước cái gì sau nha. Nó chỉ giữ lại cái object ở dưới cùng thôi nha. Object dưới cùng được giữ lại cũng đã bị trừ bớt các cái phần giao nhau với các object ở trên nó, nhưng mà các object ở phía trên nó cũng bị xóa đi luôn. Thí dụ tôi chọn 3 object rồi và tôi thực hiện lệnh back minus front. Các bạn thấy nó chỉ giữ lại back, tức là giữ lại cái hình chữ nhật ở sau cùng thôi. Hình chữ nhật này đã bị trừ đi các phần giao nhau với các hình ở trên và các hình ở trên cũng bị xóa luôn. Được chưa nào? Đó. Và lệnh cuối cùng trong nhóm là lệnh create boundary. Nghĩa của nó là tạo một cái vùng bao quanh. Lệnh này là gần giống với cái lệnh while, cái lệnh hàn đó, gần giống như cái lệnh hàn là nó cũng sẽ tạo ra một object mới gồm các cái object được chọn. Nhưng mà thuộc tính của object mới như là màu tô hay là nét vẽ hoặc là độ dày của nét đều được lấy theo mặc định của Corel. Thí dụ tôi chọn, bây giờ tôi chỉ chọn có 2 object thôi nha, đó là hình chữ nhật và hình tròn. Tôi thực hiện lệnh create boundary. Các bạn thấy nó tạo ra một object mới. Đây là object mới được tạo ra. Các bạn thấy không ạ? Nó không lấy theo cái thuộc tính của một trong 2 object này, mà nó lấy theo thuộc tính mặc định của Corel. Thuộc tính mặc định của Corel là gì nha? Mặc định của Corel khi chúng ta mới cài thì cái nét vẽ của nó là màu đen, các bạn nhớ không ạ? Nét vẽ màu đỏ này nó chẳng qua là chúng ta đã định lại ở trong các bài trước tôi đã hướng dẫn các bạn định lại rồi đúng không ạ? Định lại cả độ dày nét vẽ luôn. Các bạn để ý
Đây, nét vẽ của nó là 0.2, tức là mặc định là 0.2 chúng ta đã định lại rồi. Bây giờ tôi vẽ này. Thí dụ tôi vẽ một cái hình mới nha, hình chữ nhật mới, các bạn thấy không? Nét vẽ mặc định của nó là màu đỏ và 2 ly. Chấm 2 ly. Được chưa nào? Đó, và màu tô là không tô. Rồi, được chưa ạ? Rồi. Đó, các bạn coi như là cái lệnh shopping á, nhóm lệnh shopping nó chỉ có vậy thôi. Ăn thua các bạn thực hành nhiều để nhuần nhuyễn cái lệnh này nha. Coi như là chúng ta đã được học xong các lệnh thuộc nhóm lệnh shopping. Nếu mà sử dụng nhuần nhuyễn cái nhóm lệnh này đó là các bạn sẽ vẽ được khoảng 50% các mẫu hiện có trên thị trường này rồi. Ở sau này khi học tới các cách cài các phím tắt cho các nhóm lệnh này, tốc độ vẽ của các bạn sẽ nhanh hơn rất là nhiều. Nhưng phần đó là xin dành cho các bài sau. Bây giờ là bài tập cho ngày hôm nay này. Các bạn sẽ vẽ hình cái bánh răng. Đây. Các bạn sẽ vẽ hình cái bánh răng. Các bạn cũng sẽ vẽ cái hình của volley game này nữa. Hai hình này á, là cũng chỉ áp dụng những gì mà tôi đã chia sẻ là vẽ được thôi. Bảo đảm là không có gì tôi chưa chia sẻ cả. Nếu có gì chưa hiểu thì các bạn có thể coi lại các bài trước. Dĩ nhiên là tôi sẽ upload bài giải lên. Nhưng mà các bạn hãy tự vẽ để coi cách các bạn vẽ và cách tôi vẽ khác nhau như thế nào. Chứ đừng có chờ cái coi bài giải của tôi xong các bạn mới vẽ nha. Có bạn nào mà thắc mắc là tại sao tôi lại ưa ra các cái mẫu cho các bạn, các bài tập cho các bạn mà nó hay có ghi chú kích thước làm như là giống như là các cái bản vẽ kỹ thuật không ạ? Đó là cách mà tôi tập cho các bạn tư duy để vẽ. Các cái mẫu vẽ đó, đa số ở trên thị trường đều là các cái mẫu vẽ, nhất là các bạn mà vẽ cho các cái mẫu in lụa nha, đều là các cái mẫu mà kích thước đại khái, cái gì cũng đại khái. Những cái đó là các bạn rất dễ vẽ. Tôi nói thẳng là rất dễ vẽ bởi vì kích thước không cần chính xác. Nhưng nếu mà có khách hàng giao cho bạn một cái gì đó có kích thước chính xác, các bạn sẽ cực kỳ khó khăn để vẽ nha. Đó, thì bây giờ tôi ứng dụng các cái bản vẽ kỹ thuật để cho các bạn tập làm quen với kích thước chính xác trước. Khi các bạn tập làm quen với kích thước chính xác, sau này các bạn gặp các cái mẫu vẽ mà kiểu như là kích thước không cần kích thước, chỉ đại khái nhìn sao cho nó khá giống là được rồi đó, thì các bạn sẽ rất là dễ dàng để vẽ. Đây, ví dụ bây giờ là cái hình cái bánh răng này đó thì mình có thể gọi là cái gì ta? Cái giò dĩa xe đạp á. Rồi, bây giờ các bạn nhìn thấy nó rối tung rối mù lên. Nhưng mà thực sự ở trong bài 1 á, ngay từ bài 1 hình như tôi đã có nói với các bạn là phải quan sát bản vẽ và phân tích bản vẽ trước khi vẽ, đúng không ạ? Các bạn tập cái thói quen đó, sau này các bạn vẽ sẽ rất chính xác, rất nhanh nha. Còn bây giờ thì mới đó là các bạn nó hơi lúng túng chút thôi nha. Tại vì các bạn chưa tập mà. Tập đi rồi nó sẽ quen nha. Bây giờ các bạn quan sát bản vẽ này thì nó là như thế nào? Đây là cái bánh răng thì chẳng qua nó gồm các vòng tròn thôi, chứ không có gì cả. Đây là vòng tròn ở tâm. Người ta đã cho kích thước rồi. Kích thước đó là 28 ly. Các bạn thấy không ạ? Và một vòng tròn nữa ở bên ngoài là có kích thước là 90 ly. Và một vòng tròn ở ngoài cùng nữa là kích thước của nó, đường kính là 100 ly. Còn cái răng này là như thế nào ạ? Răng này đó là cái đường kính của cái răng này thì nó là 10 ly. Bạn thấy không ạ? Và cái răng này đó, cái vòng tròn răng này đó thì nó nằm sát với lại cái vòng tròn thứ hai là cái vòng tròn 90 ly đó. Góc xoay của nó như thế nào? Người ta cũng cho góc xoay rồi. Góc xoay là 12 độ. Tất cả những cái này các bạn đều đã học hết rồi. Còn khoảng cách của cái vòng tròn này thì sao ạ? Nó là đường kính của nó là 20 ly. Thì khoảng cách của nó từ đây tới đây các bạn tính được không ạ? Tính được chứ, đúng không ạ? Người ta đã cho khoảng cách từ đây tới đây là 38 ly rồi. Thì các bạn tự suy ra từ đây tới đây là bao nhiêu? 19 ly. Đúng không ạ? Từ đây tâm tới tâm này là 19 ly. Còn góc xoay này các bạn tính không ạ? Tính được không ạ? Tính được chứ. Nha. Tôi đã hướng dẫn trong các bài trước hết rồi. Góc xoay này đều tính được. Mặc dù các bạn chưa dùng lệnh transform, các bạn chưa được học lệnh transform. Nhưng áp dụng những gì tôi
hướng dẫn các bạn ở bài trước, các bạn cũng dư sức để mà xoay những cái này, không cần tới lệnh transform nha. Còn các bạn nào mà vẽ giỏi, đã tự hào là biết về Corel Draw rồi đó, biết lệnh transform rồi đó, thì các bạn vẽ cái này thì nó cũng có thể hơi dễ đấy, có thể thôi nha, chứ còn chưa chắc nha. Rồi các bạn tự suy nghĩ và cố gắng nha, cố gắng vẽ được cái bánh răng này nha. Vẽ xấu cũng được, miễn sao kích thước là các bạn bảo đảm thôi nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ sang cái hình sau. Cái hình sau là hình cái bóng chuyền bãi biển. Thì đây là áp dụng shaping thôi, và dùng coi như là công cụ Video Tool để các bạn vẽ và các bạn chỉnh sửa các nút để các bạn sẽ ra cái hình này. Các bạn dùng lệnh shaping vừa học để vẽ được cái hình này, được chưa nào? Rồi, cố gắng thực hành nha. Có một điều tôi đề nghị với các bạn như thế này. Nếu mà các bạn thực sự muốn trở thành một nhà thiết kế đồ họa, tôi nói là các bạn thực sự muốn nha. Rồi, nếu vậy thì các bạn không nên bỏ qua các bài tập tôi đưa ra. Nếu các bạn chỉ coi video và các bạn tự nghĩ rằng các bạn tôi hiểu rồi mà, dễ mà, tôi biết rồi, và các bạn không có thực hành, các bạn sẽ không thể vẽ nhanh và đúng được. Một người luyện võ bằng cách coi 100 bộ phim võ thuật mà không muốn đổ mồ hôi tự tập lấy một môn võ, khi gặp kẻ xấu thì tôi không cần mô tả kết quả, các bạn cũng tự hiểu rồi ha. Rồi gì nữa nào, lo nói linh tinh mà tôi quên luôn một điều quan trọng là hai cái hình của bài tập này đó, tôi có để link ở phần mô tả bên dưới video. Quên nữa, nếu thấy video này hữu ích, các bạn hãy like, share và đăng ký để có thể nhận được thông báo khi có các video mới. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi. Nếu có gì thắc mắc, các bạn có thể để ở phần comment. Hẹn gặp lại các bạn ở bài sau. Bye bye.